Vào những năm 1950, Trung Quốc là một đất nước rộng lớn vừa bước ra từ chiến tranh, đối mặt với bài toán quản lý lãnh thổ trải dài từ những cao nguyên mênh mông cho đến những vùng biển lộng gió. Hàng trăm triệu con người, hàng chục dân tộc và một lịch sử đầy biến động. Làm sao để đất nước này vận hành như một cỗ máy trơn tru? Đây là câu chuyện về cách Trung Quốc đã sáp nhập các tỉnh, tinh gọn bộ máy hành chính và những lợi ích cùng những thách thức từ hành trình đầy tham vọng này. Quay trở lại lịch sử, khi thống nhất đất nước vào năm 1949, Trung Quốc đối mặt với một nhiệm vụ gần như bất khả thi. Đó là quản lý một lãnh thổ đa dạng về địa lý, văn hóa và kinh tế. Để làm được điều này, chính quyền trung ương đã chia đất nước thành 6 đại khu hành chính. Mỗi khu phụ trách một nhóm tỉnh, khu tự trị và thành phố trực thuộc. Tổng cộng, cả nước có đến 51 đơn vị hành chính cấp tỉnh. Từ những tỉnh đông đúc ở khu vực đồng bằng với hàng chục triệu dân cho đến những vùng xa xôi như Thanh Hải, nơi cư dân thưa thớt và điều kiện khắc nghiệt. Mỗi đơn vị hành chính là một mảnh ghép riêng biệt, nhưng khi ghép lại, bức tranh hành chính trông như một tấm thảm vá chăng vá chịt, rất khó mà kiểm soát. Những đại khu kiểu như Đông Bắc, Hoa Đông, Hoa Nam, Tây Nam và Tây Bắc được tạo ra với mục tiêu làm cầu nối giữa Bắc Kinh và các địa phương, giúp truyền đạt chính sách, phân bố nguồn lực và quản lý những khu vực xa xôi cách trung ương hàng ngàn km. Ý tưởng này ban đầu thì nghe hợp lý, nhưng thực tế lại giống như một cỗ máy với quá nhiều bánh răng, mỗi cái quay một kiểu, gây ra những tiếng kêu lạch cạch không mong muốn. Các đại khu đôi khi hành xử giống như những tiểu vương quốc, tự ý điều chỉnh chính sách hoặc trì hoãn mệnh lệnh từ Bắc Kinh, khiến thông tin đến nơi thì đã méo mó. Chuyện này rất giống với thời phong kiến ngày xưa. Với 51 đơn vị hành chính, mỗi nơi có chính quyền riêng, ngân sách riêng và đôi khi cả tham vọng riêng, Trung ương khó lòng kiểm soát chặt chẽ. Tứ Xuyên là một ví dụ điển hình. Tỉnh này từng bị chia làm 4 mảnh: Xuyên Đông, Xuyên Tây, Xuyên Nam và Xuyên Bắc. Mỗi mảnh hoạt động gần như độc lập với bộ máy quản lý riêng. Ở những vùng như là Tân Cương hay Tây Tạng, mệnh lệnh từ thủ đô có khi mất hàng tháng để đến nơi, làm hiệu quả quản lý giảm sút nghiêm trọng. Hệ thống này khiến nguồn lực bị phân tán, chi phí vận hành bị đội lên và đất nước khó lòng tiến về một hướng. Thế là năm 1954, Trung Quốc quyết định thực hiện một cuộc đại phẫu để sửa lại cỗ máy hành chính. 6 đại khu bị xóa bỏ, nhiều tỉnh được sáp nhập và số đơn vị hành chính đã giảm từ 51 xuống còn hơn 30. Tứ Xuyên được thống nhất từ 4 mảnh xuống còn một tỉnh rộng lớn, hùng vĩ với một chính quyền duy nhất thay vì 4 bộ máy riêng lẻ. Những vùng nhỏ lẻ như là Hà Bắc, Giang Tô hay Chiết Giang cũng được gộp lại, tạo thành những đơn vị lớn hơn, dễ quản lý hơn. Đây không chỉ là chuyện vẽ lại đường biên ở trên bản đồ, mà là cả một quá trình phức tạp, đòi hỏi sắp xếp lại con người, cơ quan và cả cách vận hành đất nước. Các quan chức từ những tỉnh nhỏ phải học cách làm việc chung, chia sẻ nguồn lực và thống nhất dưới một chính quyền của tỉnh mới. Ở những khu vực đa dạng như là Tân Cương hay Nội Mông, việc sáp nhập còn phải tính đến các yếu tố văn hóa, dân tộc để không làm mất đi bản sắc địa phương. Cuộc cải cách này đã đặt nền móng cho một Trung Quốc tập trung hơn, sẵn sàng bước vào thời kỳ xây dựng kinh tế mới với những bộ máy gọn gàng và hiệu quả hơn. Sau cải cách, Trung Quốc xây dựng một hệ thống hành chính tập trung cao độ với Bắc Kinh là trung tâm ra quyết định. Mọi chính sách lớn, từ xây dựng nhà máy thép ở Liêu Ninh đến phân bổ lương thực ở Hà Nam, đều được quyết định từ Trung ương. Các tỉnh và thành phố trực thuộc có nhiệm vụ là thi hành chính sách, báo cáo thường xuyên và hạn chế sáng tạo ngoài khuôn khổ. Hệ thống này giống như một tấm thảm lớn với Bắc Kinh là người thợ dệt, cẩn thận đan từng sợi chỉ để tạo ra sự thống nhất. Mỗi đơn vị hành chính được giao vai trò riêng phù hợp với đặc điểm của địa phương. Ví dụ, Hà Nam và Hồ Nam thì tập trung vào nông nghiệp, cung cấp lương thực cho cả nước, trong khi Thượng Hải và Thiên Tân trở thành những trung tâm kinh tế, dẫn đầu về công nghiệp và thương mại. Những khu tự trị như là Nội Mông, Tân Cương hay Tây Tạng được phép giữ một số nét đặc thù, chẳng hạn sử dụng ngôn ngữ địa phương trong trường học hay duy trì những phong tục truyền thống, nhưng vẫn phải tuân thủ chính sách trung ương. Sau này, khi Hồng Kông và Macau trở thành đặc khu hành chính vào cuối thế kỷ 20, họ được trao quyền tự trị cao hơn với hệ thống pháp luật và kinh tế riêng, nhưng vẫn nằm dưới sự giám sát của Bắc Kinh. Để đảm bảo mọi thứ luôn vận hành trơn tru, Trung Quốc thiết lập một hệ thống giám sát chặt chẽ. Các đoàn thanh tra từ trung ương thường xuyên đến địa phương để kiểm tra xem chính quyền tỉnh có làm đúng chỉ đạo hay không. Quan chức địa phương thường do Bắc Kinh bổ nhiệm, đóng vai trò như những cánh tay nối dài của trung ương, vừa phải hiểu rõ đặc điểm của địa phương, thổ nhưỡng, tâm tư người dân, vừa phải trung thành với chính sách từ trên xuống. Hệ thống này giúp Trung Quốc duy trì sự ổn định ngay cả trong những giai đoạn đầy biến động như cách mạng văn hóa hay thời kỳ cải cách kinh tế thập niên 1980. Đến cuối thế kỷ 20, sau nhiều lần điều chỉnh, Trung Quốc đã ổn định với những đơn vị hành chính như ngày nay. Nhưng câu chuyện cải cách không dừng lại ở đó.
Trong những năm gần đây, Trung Quốc tiếp tục tinh gọn bộ máy, sáp nhập các xã và huyện nhỏ, tích hợp các cơ quan chồng chéo và áp dụng công nghệ số để quản lý hiệu quả hơn. Các hệ thống quản lý dân cư bằng trí tuệ nhân tạo, theo dõi giao thông thời gian thực và báo cáo trực tuyến đã giúp chính quyền địa phương làm việc nhanh hơn, chính xác hơn. Từ một cỗ máy hành chính kêu lạch cạch với 51 đơn vị, Trung Quốc đã xây dựng một động cơ mạnh mẽ, phục vụ tham vọng phát triển kinh tế, đô thị hóa và hiện đại hóa cả đất nước. Muốn biết Trung Quốc phát triển và quản lý chi tiết các tỉnh như thế nào, các bạn có thể tìm kiếm vào những video khác cũng trên kênh Hải Thanh Story. Rõ ràng, cải cách hành chính đã mang lại nhiều lợi ích, giúp Trung Quốc chuyển mình từ một đất nước tan hoang sau chiến tranh trở thành một cường quốc kinh tế. Việc sáp nhập tỉnh và xóa bỏ các đại phân khu giúp Trung ương kiểm soát đất nước tốt hơn. Trước đây, các đại khu đôi khi tự ý hành động, làm suy yếu quyền lực của Trung ương. Nhưng sau năm 1954, mệnh lệnh từ Trung ương được thực thi nhanh chóng, từ việc xây dựng cầu đường ở Tứ Xuyên đến khai thác dầu khí ở Đông Bắc. Sự thống nhất này đặc biệt quan trọng trong những năm 50, những năm 60, khi Trung Quốc cần tập trung nguồn lực để xây dựng kinh tế và quốc phòng. Quản lý 51 đơn vị hành chính từng là một gánh nặng tài chính và nhân sự, với mỗi tỉnh một chính quyền, ngân sách, bộ máy riêng, tiêu tốn tiền của và nhân lực. Sau sáp nhập, số lượng cơ quan hành chính giảm, giúp tiết kiệm chi phí đáng kể. Việc gộp 4 mảnh của Tứ Xuyên chẳng hạn, điều này đồng nghĩa với việc chỉ cần một chính quyền tỉnh thay vì 4, giải phóng nguồn lực để xây dựng trường học, bệnh viện, nhà máy, cầu cống, thúc đẩy phát triển kinh tế. Bộ máy gọn gàng cũng khiến chính sách được triển khai nhanh hơn. Trước đây, một quyết định đến từ Bắc Kinh phải mất rất nhiều thời gian mới đến được vùng sâu, vùng xa, nhưng sau cải cách, với ít tầng quản lý hơn, thông tin chảy như một dòng sông. Và điều đặc biệt quan trọng với những chiến dịch lớn như phong trào đại nhảy vọt hay cải cách kinh tế thập niên 80, đó là yếu tố sống còn. Sáp nhập còn giúp Trung Quốc phân bổ nguồn lực hợp lý hơn. Các tỉnh lớn hơn, mạnh hơn có thể hỗ trợ các vùng nghèo hơn trong cùng một đơn vị. Ở Tứ Xuyên, khu vực ở phía đông thì có kinh tế phát triển, sẽ hỗ trợ vùng núi phía tây, giảm chênh lệch phát triển trong chính một tỉnh. Trung ương cũng dễ dàng điều phối tài nguyên giữa tỉnh, chẳng hạn chuyển than từ Sơn Tây đến các nhà máy ở Thượng Hải hay phân bổ vốn đầu tư từ Bắc Kinh đến những dự án ở Quảng Đông. Cải cách hành chính đã đặt nền móng cho sự hiện đại hóa của Trung Quốc, một bộ máy hiệu quả giúp đất nước phát triển mạnh mẽ hơn. Từ đó giúp họ xây dựng những công trình như là đập Tam Hiệp hay là tổ chức Thế vận hội Bắc Kinh một cách rất hoành tráng. Những năm gần đây, việc áp dụng công nghệ số đã giúp Trung Quốc ngày càng nâng cao hiệu quả của mình. Tuy nhiên, cải cách hành chính không chỉ mang lại ánh sáng, sáp nhập tỉnh đôi khi còn làm mờ đi bản sắc địa phương, khiến một số cộng đồng cảm thấy bị lãng quên. Khi Tứ Xuyên được thống nhất, các cộng đồng ở Xuyên Tây với phong tục và lối sống khác biệt so với Xuyên Đông cảm thấy chính sách chung của tỉnh không phản ánh đúng nhu cầu của họ. Ở các khu tự trị như là Tân Cương hay Tây Tạng, sự tập trung từ Trung ương đôi khi gây ra căng thẳng khi người dân muốn có tiếng nói lớn hơn trong các quyết định ảnh hưởng đến cuộc sống của họ. Hệ thống tập trung cao độ dù giúp Bắc Kinh kiểm soát tốt hơn nhưng cũng có mặt trái. Các tỉnh trở nên phụ thuộc quá nhiều vào Trung ương, thiếu sáng tạo và thiếu linh hoạt trong việc giải quyết những vấn đề của địa phương. Quan chức địa phương vì muốn làm hài lòng Bắc Kinh đôi khi báo cáo sai sự thật hoặc né tránh vấn đề. Trong phong trào đại nhảy vọt, nhiều tỉnh báo cáo sản lượng nông nghiệp khủng để lấy lòng Trung ương, dù thực tế người dân đang đối mặt với nạn đói. Chênh lệch vùng miền cũng là một vấn đề rất dai dẳng. Dù sáp nhập giúp phân bổ nguồn lực, các thành phố như Thượng Hải hay Bắc Kinh nhận đầu tư lớn, phát triển vượt bậc, trong khi những tỉnh như là Quý Châu hay Cam Túc vẫn tụt hậu. Ngay cả trong cùng một tỉnh, như ở Tứ Xuyên chẳng hạn, khu vực thành thị như Thành Đô sẽ phát triển mạnh mẽ, còn các vùng xa xôi vẫn thiếu cơ sở hạ tầng và dịch vụ cơ bản. Quan chức địa phương cũng chịu áp lực kép, vừa phải thực hiện chính sách trung ương, vừa phải giải quyết các vấn đề địa phương. Họ thường bị đánh giá dựa trên thành tích kinh tế, dẫn đến tình trạng chạy theo số liệu, bỏ qua những vấn đề dài hạn như là bảo vệ môi trường, cải thiện phúc lợi hay giải quyết bất bình đẳng. Hệ thống giám sát chặt chẽ từ trung ương, dù hiệu quả trong việc đảm bảo tuân thủ, đôi khi tạo ra văn hóa sợ sai lầm, khiến các quan chức địa phương ngại đưa ra các giải pháp sáng tạo, chỉ tập trung làm đúng chỉ đạo từ trên xuống. Như vậy, câu chuyện về hành trình quản lý hành chính của Trung Quốc là một hành trình tìm kiếm sự cân bằng. Từ một bản đồ hành chính rối rắm với 51 mảnh ghép, đất nước này đã dệt nên một tấm thảm thống nhất, mạnh mẽ, giúp thúc đẩy kinh tế và hiện đại hóa. Mỗi sợi chỉ như mỗi tỉnh, mỗi quyết định đều mang theo những thách thức lớn. Sáp nhập tỉnh và tập trung quyền lực đã giúp Trung Quốc cất cánh, nhưng cũng nhắc nhở rằng quản lý một đất nước rộng lớn không bao giờ là bài toán đơn giản. Nó đòi hỏi sự khéo léo, kiên nhẫn và đôi khi cả sự chấp nhận rằng không có giải pháp nào là hoàn hảo. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.